về để cùng những nhà quý một nhà phẩm. Ok, để có cái không khí vui nhộn nó ngày birthday thì Thanh Kỳ xin được hát một bài hát rất là quen thuộc mà không phải là ai ở đây cũng không biết hết. Một nhà phẩm nổi tiếng của Pháp được dịch qua lời Việt được mang tên Khi Xưa Ta Bé, Bang Bang với video Techno. Mời quý vị cùng ra sân nhảy.